Xin chào, chào mừng quay trở lại với Arya Nagarjuna. Chúng ta vẫn còn ở giữa khó khăn này. Nó đã trở thành một chương khó phải không? Một chương về việc nghiên cứu nghiệp. Chúng ta đã nghĩ rằng chúng ta sẽ có một cuộc thảo luận bình thường. Nhưng nó đã đi vào một số phần khó khăn. Và nhân tiện, bây giờ ngài Nagarjuna đã đưa ra phiên bản vi diệu pháp của... Chúng ta gọi nó là gì nhỉ? Đừng để lạc mất nó. Thứ không biến mất. Những thứ không biến mất. Bây giờ Ngài sẽ đưa ra một cuộc thảo luận Trung Quán Tông, Madhyamaka. Tiêu chuẩn hơn, chúng ta bắt đầu nào. Khổ thơ tiếp theo nói rằng nghiệp và những quy luật của nghiệp là một thứ gì đó mà các bạn và tôi cảm nhận theo bản năng. Chúng ta vừa nói chuyện, chúng ta đã có một cuộc thảo luận ở đây về nó, với những người bạn của chúng ta. Cảm giác như chúng thì tự tồn tại. Cảm giác như những quy luật này không thể bị phá vỡ, không thể bị thay đổi. Và chúng đến từ phía của chính chúng. Giống như tôi hiểu rằng, nhìn chung mọi thứ đang đến từ tôi. Nhưng ai đã tạo ra những quy luật của vũ trụ? Ai đã tạo ra những quy luật của nghiệp? Và vì vậy, ngài Nagarjuna sẽ cố thuyết phục chúng ta rằng nghiệp của chúng ta đã tạo ra những quy luật của nghiệp. Và điều đó chỉ bởi vì những quy luật của nghiệp đang đến từ nghiệp. Không có nghĩa là chúng có thể hoạt động một cách khác biệt so với cách mà chúng thường hoạt động. Chỉ bởi vì một thứ gì đó là trống rỗng, không có nghĩa là nó sẽ đến trong 1000 hình thức khác nhau. Được rồi. Nếu bản thân nghiệp, nếu những quy luật của nghiệp đã có bản chất của riêng chúng, không có nghi ngờ gì rằng nó sẽ không thay đổi. Tapa, nếu nghiệp đã đang đến từ phía của chính nó sẽ không bao giờ thay đổi. Nó sẽ luôn luôn giống nhau. Nó sẽ không thay đổi. Nếu một thứ gì đó không thay đổi, nó không thể có liên quan đến một người thực hiện. Nếu nghiệp, nếu bất cứ thứ gì trong vũ trụ là không thay đổi, điều đó có nghĩa là không ai đã thực hiện nó. Bởi vì nếu có một ai đó đã thực hiện nó, thì nó sẽ thay đổi. Bởi vì những ảnh hưởng của việc thực hiện một điều gì đó sẽ giảm dần theo thời gian. Mọi thứ sụp đổ, đó là tiêu đề. Cuốn sách nổi tiếng, mọi thứ sụp đổ, đó là bản chất của mọi thứ. Vì vậy, mọi thứ được tạo ra, chúng sẽ sụp đổ. Nếu mọi thứ không sụp đổ, thì chúng không thể đã có một ai đó tạo ra chúng. Hiểu không nào? Điều đó ổn, đúng không? Và nếu một thứ gì đó không thay đổi, không thể có được một quá trình của sự kiến tạo ở ngay thời điểm bắt đầu của nó, bởi vì quá trình của sự kiến tạo, quá trình của việc thúc đẩy một thứ gì đó ra đời, năng lượng mà thúc đẩy thứ đó ra đời, bị mất dần theo thời gian. Vì vậy, nếu nó không thay đổi, nếu nghiệp có một bản chất của riêng nó, đến từ phía của chính nó không thay đổi. Nếu nó không thay đổi, nó không thể có người đã phạm nghiệp đó. Không ai đã tạo ra nghiệp đó, hiểu không nào? Được rồi. Và tôi nghĩ về nó như một chiếc xe hơi không người lái. Và điều đó đã từng là một cuộc tranh luận thực sự nghiêm túc, nhưng bây giờ chúng ta thực sự có những chiếc xe hơi không người lái. Vì vậy tôi muốn nói một chiếc xe hơi không người lái, không có một chương trình. Một chiếc xe hơi tự lái, mà không có Internet. Điều đó là thế nào? Cho lúc này, tôi không biết những gì đang diễn ra sau đó. Khổ thơ tiếp theo. Đây là một khổ thơ khó. Mặc dù những từ ngữ thì không quá khó. Nếu các bạn có thể có nghiệp mà không cần bất kỳ ai tạo ra nó, bởi vì các bạn nói nghiệp phải có bản chất của riêng nó, mà ngụ ý rằng nghiệp không bao giờ thay đổi, có nghĩa là nó đã không có bất kỳ ai mà đã tạo ra nó, hiểu không nào? Vì vậy, nếu các bạn nói rằng nghiệp có một bản chất, thì bản chất không thay đổi. Được rồi, một ai đó, nó không thể là bất kỳ ai. Những người đã phạm nghiệp, nếu nó không thay đổi, hiểu không nào? Sau đó các bạn gặp phải vấn đề. Mọi thứ có thể xảy đến với các bạn mà các bạn không phạm nghiệp trước đó. Chúng ta hãy đi qua logic này một lần nữa. Ngài nói, nghiệp thì tự tồn tại, có nghĩa là nghiệp có bản chất của riêng nó. Được rồi, bản chất, cái mà chúng ta đã nói đến trong chương sự nghiên cứu về bản chất hoặc đặc tính.
có nghĩa là nó không thay đổi. Các tính chất ngoại vi thay đổi, màu sắc của ngọn lửa thay đổi. Thực tế rằng nó thì nóng, không thay đổi. Đó là bản chất tự nhiên, đó là một đặc tính. Nó không thay đổi. Vậy nếu một thứ gì đó không thay đổi, nếu nghiệp có một tự tánh, nó không thể thay đổi. Không hơn việc lửa có thể trở nên lạnh và vẫn là lửa. Vì vậy không có ai đã tạo ra nghiệp. Do đó các bạn có thể nhận những nghiệp quả mà không cần một ai tạo ra chúng. Do đó mọi thứ có thể xảy đến với các bạn mà các bạn không đáng phải nhận. Hiểu không nào? Các bạn ổn chứ? Các bạn theo kịp chứ? Nếu nghiệp là không thay đổi, thì không có ai đã tạo ra nghiệp. Nhưng nghiệp vẫn hoạt động. Vậy nên nghiệp có thể hoạt động mà không cần bất kỳ ai tạo ra nó. Do đó mọi thứ có thể xảy đến với các bạn mà các bạn không đáng phải nhận, bởi vì các bạn đã không làm bất cứ điều gì, hiểu không nào? Vậy thì đó sẽ là một thế giới kỳ lạ. Machepa là quy luật thứ ba của nghiệp. Nếu các bạn không làm gì, các bạn không thể nhận được một kết quả. Và Ngài nói không, bây giờ các bạn phải thay đổi quy luật thứ ba của nghiệp. Nếu nghiệp là tự tồn tại, thì các bạn có thể có nghiệp chạy lòng vòng mà không có ai thực hiện. Những nghiệp quả có thể xảy ra với các bạn vì những thứ mà các bạn chưa bao giờ làm. Đó là những gì mà các bạn buộc tội vũ trụ một cách liên tục rồi. Từ Zik này được đánh vần với một chữ S. Vì vậy, nó không có nghĩa là hủy diệt, nó có nghĩa là giống như từ Jigme. Các bạn sẽ phải bước đi, vòng quanh trên những cái vỏ trứng. Tại sao? Mọi thứ có thể xảy đến với các bạn mà các bạn không đáng phải nhận. Vậy thì các bạn nên lo lắng. Trong một thế giới nơi mà các bạn không phải tạo ra nghiệp, để nhận được nghiệp quay trở lại, thì các bạn tốt hơn là phải cẩn thận. Các bạn tốt hơn là nên trông chừng. Đây là một ví dụ kỳ quặc, và có lẽ các bạn phải suy nghĩ về lý do tại sao Ngài lại chọn ví dụ này. Ngài nói, các bạn có thể là một người giữ sự trong sạch về tình dục rất tốt, và các bạn vẫn sẽ có những kết quả xấu. Như là những nghiệp quả của sự không trong sạch về tình dục, một trong số chúng, chẳng hạn là sự ô nhiễm không khí. Vì vậy, Ngài nói, nếu các bạn có thể nhận được những nghiệp quả cho những điều các bạn không bao giờ làm, thì các bạn có thể là một tu sĩ tốt và giữ đạo đức của mình liên quan đến tình dục, và rồi các bạn sẽ vẫn sống ở trong một đất nước bị ô nhiễm, được chứ? Các bạn có thể nhận được những nghiệp quả không đáng có. Đây là tất cả những ví dụ về các vấn đề mà sẽ đến từ ý tưởng của các bạn rằng nghiệp có đặc tính của riêng nó, theo cùng cái cách mà các bạn đã nghĩ rằng lửa đã có đặc tính của riêng nó. Được chứ? Tuyệt. Được rồi, tôi có một bức ảnh mà được cho là sự ô nhiễm không khí mà không có những chiếc xe hơi hay gì đó. Tôi không biết nữa. Hãy giả vờ là không có những chiếc xe hơi, nhưng nó vẫn bị ô nhiễm. Các bạn nhận được những kết quả từ hành vi tình dục sai trái, dù cho các bạn đã rất trong sạch với hành vi của mình. Được rồi, tại sao Ngài lại chọn nghiệp đó từ 10 nghiệp? Có lẽ vì tất cả chúng ta đều có vấn đề này. Có lẽ tất cả chúng ta đều có một loại vấn đề nào đó. Được rồi, khổ thơ tiếp theo nào. Tha nhi có nghĩa là sự biểu hiện. Và Ngài Chonei Lama nói, Ngài ấy đang nói về cách thế giới nói. Vì vậy, đôi khi trong những cuốn sách đạo Phật, họ sẽ nói, ồ, thôi nào, nhìn này, ngay cả trong cuộc trò chuyện thông thường, người ta cũng không chấp nhận điều đó. Thậm chí, những người bình thường trên thế giới sẽ không nói như vậy. Vì vậy, ở đây là tha nhi tham gia nhi đàm. Thậm chí, khi người ta gặp nhau và trò chuyện, những người không phải là Phật tử, họ đã không được đào tạo, vẫn kewa kia, nó sẽ là một sự mâu thuẫn. Ví dụ, ở đây là bức ảnh đó. Tuyệt. Nó sẽ là một sự mâu thuẫn để có một cánh đồng toàn rau diếp. Tôi đoán kẻ thù của tôi, rau diếp, và không có ai đã trồng nó. Các bạn biết chứ? Vì vậy, ngay cả với một kết quả tốt, như thể đột nhiên 2.000 ngọn rau diếp đã tự mọc trong vườn của các bạn, mọi người vẫn sẽ nói, chuyện gì đã xảy ra? Tôi không biết nữa, nó chỉ đã xuất hiện. Wow, điều đó thật kỳ lạ. Hãy xem này, ngay cả những người trong thế giới bình thường hiểu rằng thật kỳ lạ để nhận một kết quả khi các bạn đã không làm bất cứ điều gì. Giống như tôi không biết nữa, đột nhiên sân sau của các bạn nở đầy với tất cả những loại rau ngon. Nếu đã có một điều như vậy, trong trường hợp lý thuyết,
thì ngay cả trong thế giới bình thường, mọi người sẽ nói rằng một điều gì đó thật kỳ lạ đang xảy ra. Anh ấy đã không trồng bất kỳ loại rau nào, và hãy nhìn xem, anh ấy có tất cả những loại rau này. Nếu các bạn đột nhiên nhận được những nghiệp quả mà không làm bất cứ điều gì, bởi vì nghiệp có bản chất của riêng nó, thì cũng sẽ không có những hành động tốt và những hành động xấu. Các bạn có thể quên sự khác biệt. Các bạn có thể quên sự phân chia giữa những hành động tốt và những hành động xấu, bởi vì các bạn sẽ chỉ nhận được ngẫu nhiên bất cứ điều gì các bạn nhận được. Vì vậy, tại sao lại nói về những hành động tốt và những hành động xấu? Những hành động tốt và những hành động xấu, đạo đức trong đạo Phật được xác định bởi nghiệp mà các bạn nhận lại, được chứ? Làm thế nào các bạn có quyết định đúng và sai? Trong một thế giới đạo Phật, nó làm tổn thương khi nó quay trở lại, hay nó làm cho các bạn hạnh phúc khi nó quay trở lại? Đó là đúng hoặc sai, đó là định nghĩa của đúng và sai. Nó thậm chí không phải là làm tổn thương một ai đó. Cuối cùng, đạo đức trong đạo Phật được dựa trên liệu nó sẽ làm tổn thương các bạn nếu các bạn làm điều đó không? Và liệu nó sẽ làm tổn thương các bạn, nó sẽ giúp các bạn khi các bạn làm điều đó không? Được chứ? Nhân tiện luôn luôn thông qua việc làm tổn thương một ai đó khác, đúng chứ? Được rồi, tiếp theo. Khổ thơ tiếp theo. Nhân tiện, tôi không đồng ý với dòng này. Trong Chonei Lama, tôi nghĩ một ai đó đã thêm nó vào. Tangle nói khác. Và bản luận giải của Ngài Chonei Lama nói khớp với Tangle. Vì vậy tôi nghĩ có một ai đó đã thêm vào văn bản gốc sau này và đã thêm vào một phiên bản khác. Nó quan trọng được chứ? Vì vậy tôi sẽ thay đổi dòng này để phù hợp với Tangle, bởi vì điều đó khớp với Chonei Lama. Và nó đây. Nếu nghiệp có thể quay trở lại với các bạn khi các bạn đã không làm bất cứ điều gì ngay từ đầu, thì khi nghiệp chín mùi trên các bạn, điều đang chín mùi đó có thể chín mùi lần nữa. Nếu xe hơi của các bạn bị xẹp lốp, mà không bởi việc làm tổn hại chiếc xe hơi của một ai đó khác, thì lốp xe xẹp sẽ vẫn xẹp. Nghiệp sẽ tự chồng chất lên. Nếu không có ai đã phải phạm nghiệp để các bạn nhận được kết quả đó, thì các bạn có thể tiếp tục nhận được những kết quả, không phải chỉ một lần mà chúng có thể lặp lại chính chúng. Được chứ? Và rồi một vấn đề khác. Và Ngài kiểu như thay đổi đột ngột vậy. Ngài đang nói về kết quả, nhưng bây giờ Ngài nói về bản thân của nghiệp. Nếu nghiệp có thể quay trở lại với các bạn mà không làm bất cứ điều gì, thì khi các bạn đã làm một điều gì đó, điều đó thực sự có thể diễn ra mãi mãi và không bao giờ tạo ra một kết quả. Nếu nghiệp đến từ phía của chính nó, thì khi các bạn đã làm một điều gì đó, nó sẽ hợp lý rằng hành động đó sẽ tiếp tục mãi mãi và nó sẽ không bao giờ chín mùi, bởi vì nghiệp đã có bản chất của riêng nó là không thay đổi, đặc tính không thay đổi. Nếu nghiệp có một đặc tính, định nghĩa của một đặc tính là nó không thay đổi, nó ở lại với các bạn. Do đó, nếu nghiệp là hành động, thì các bạn sẽ luôn ở trong trạng thái của hành động và các bạn sẽ không bao giờ nhận được một kết quả từ nghiệp đó, rồi sẽ không có thời gian để nghiệp quay trở lại, bởi vì các bạn phải đang làm nó mọi lúc, bởi vì nó phải thay đổi, bởi vì nó có đặc tính của riêng nó, và các bạn không thay đổi đặc tính. Đặc tính có nghĩa là một thứ gì đó mà các bạn giữ mà không thay đổi, giống như sức nóng với lửa. Tôi có một bức ảnh đẹp. Tôi gọi đây là nghiệp tham công tiếc việc, và tôi nghĩ đó sẽ là một cái tên hay cho một ban nhạc. Nghiệp tham công tiếc việc, nó có nghĩa là nghiệp tiếp tục hoạt động và không có gì xảy ra. Các bạn tiếp tục giết người, hoặc các bạn tiếp tục bảo vệ sự sống, hoặc quyên góp cho câu lạc bộ Dioros, và nó không bao giờ quay trở lại với các bạn. Các bạn cứ tiếp tục thực hiện nó, thực hiện nó, thực hiện nó. Bởi vì tại sao? Bởi vì nghiệp không thể thay đổi. Tại sao? Nó có một đặc tính riêng của nó. Tại sao? Bởi vì nó đang không đến từ tôi. Những quy luật của nghiệp đang không đến từ tôi. Được rồi, nghiệp tham công tiếc việc. Tôi nghĩ nó sẽ là một tựa sách hay. Khổ thơ tiếp theo. Sự khổ đau của cuộc sống, sự thật về sự khổ đau. Sự thật đầu tiên trong 4 sự thật cao hơn, sự thật của Arya, là sự khổ đau. Sự thật cao hơn thứ hai là gì? Nguyên nhân.
là nguyên nhân. Theo truyền thống, điều đó được chia thành hai, $100. Theo truyền thống, nguyên nhân của mọi sự khổ đau được chia thành hai khi các bạn dạy 4 sự thật. Sự hiểu sai? Không. Hủy đặt cược. Lễ, nghiệp và cảm xúc. Nghiệp và những cảm xúc tiêu cực, các bạn có thể gọi nó là những phiền não tinh thần, nhưng từ đó đã không được sử dụng kể từ cuối những năm 1700 và các học giả đạo Phật. Được rồi. Vậy thì dù sao đi nữa, hãy gọi nó là những cảm xúc tiêu cực. Đây là hai nguồn gốc của sự đau khổ. Ở đây Ngài nói, nghiệp bẩn, rằng bản chất của nghiệp bẩn là những cảm xúc tiêu cực, không phải sao? Các nghiệp bẩn, sắc chất kỳ lấy. Bản chất của nghiệp bẩn đó là nó được lèo lái bởi những cảm xúc tiêu cực của các bạn. Những cảm xúc tiêu cực đó thì không Giang Đắc $50. Giang Đắc, hả? Thuần khiết, tuyệt, $50. Hãy tặng. Nhân tiện một ai đó đã thắng $100 trong khi các bạn đã đi. Được rồi. Thuần khiết. $100 cho ai có thể giải thích thuần khiết cho tôi? Ngài nói ở đây, những cảm xúc tiêu cực của các bạn thì không thuần khiết. Ý tôi là, liệu ngài Nagarjuna, liệu Arya Nagarjuna có thực sự cần phải nói với các bạn rằng sự ghen tị và sự tức giận của các bạn là không tốt hay không? Có phải đó là điều ngài đang nói không? Ngài có bận tâm khi nói với các bạn điều đó không? Nỗi đau và... Tuyệt, $100 cho Rebecca. Thuần khiết này có nghĩa là tồn tại từ phía của chính nó. Bởi vì rõ ràng, ngài Nagarjuna sẽ nói, này đoán xem, sự ghen tị của các bạn là một điều xấu. Wow, tôi đã không biết. Vì vậy, nó không thuần khiết. Nếu những cảm xúc tiêu cực của các bạn không thuần khiết, thì làm thế nào nghiệp có thể thuần khiết được? Nó không thể. Bởi vì những cảm xúc tiêu cực của các bạn lèo lái những hành động, nghiệp. Nếu những cảm xúc tiêu cực là không thuần khiết, có nghĩa là không đến từ phía của chính chúng, thì điều mà chúng lèo lái có thể đang đến từ phía của chính nó. Hiểu chứ? Và đó là khổ thâu cuối cùng. Ngài vừa hoàn thành xong. Nếu chúng đã không thay đổi, chúng sẽ đang đến. Nếu chúng đã đang đến từ phía của chính chúng sẽ không thay đổi. Nếu chúng không thay đổi, các bạn có thể có được những kết quả mà các bạn không đáng phải nhận. Hiểu chứ? Vì vậy tôi có thể chứng minh cho các bạn theo một cách khác. Xem này, nghiệp không tồn tại từ phía của chính nó. Tại sao? Nó được tạo ra bởi những thứ mà không tồn tại từ phía của chính chúng. Hiểu chứ? Nếu một thứ gì đó tạo ra một thứ khác và nó không đến từ phía của chính nó, thì cái thứ mà thứ này tạo ra cũng không đến từ phía của chính nó. Hiểu chứ? Vì vậy nghiệp không đến từ phía của chính nó. Tôi vừa chứng minh nó theo một cách khác cho các bạn. Tôi có một quả táo thối. Quả táo bị thối. Tôi đang suy nghĩ về Johnny Rotten Pizza. Dù sao thì, nếu quả táo bị thối, thì bánh táo mà các bạn làm từ quả táo đó sẽ bị thối. Thối. Tại sao tôi lại nói về điều đó? Sau đó nghiệp. Quả táo thối là gì? Những cảm xúc tiêu cực. Những cảm xúc tiêu cực. Cái bánh là gì? Nghiệp. Nghiệp, tốt lắm. Nếu các bạn sử dụng những quả táo thối để làm một cái bánh táo, thì cái bánh táo đó sẽ có vị thối. Nếu các bạn sử dụng sự ghen tị, không có tự tánh để tạo ra nghiệp, thì nghiệp mà được tạo ra từ sự ghen tị, không có tự tánh, sẽ không có tự tánh. Thối và thối, hiểu chứ? Được rồi, chỉ để cho vui, chúng ta sẽ học một từ tiếng Phạn mà được gọi là klesa. Và tôi không biết nữa, nó là một chủ đề lớn ở đây. Những cảm xúc tiêu cực. Vì vậy, hầu hết các bạn biết từ này rồi, nhưng tôi đã phải đặt một cái gì đó. Klesa có nghĩa là một cảm xúc tiêu cực. Nó đến từ klase, có nghĩa là bị làm phiền, hoặc bị làm cho khó chịu, hay làm cho đau khổ. Và từ tiếng Anh có cùng nguồn gốc là Harley, cây oro, bởi vì nó có gai. Vì vậy, khi các bạn nói về những cảm xúc tiêu cực trong đạo Phật, hãy nói
Một trạng thái tâm trí mà làm hủy hoại sự bình an của tâm trí của người mà có trạng thái đó. Một trạng thái tâm trí mà làm hủy hoại sự bình an của tâm trí của người mà có trạng thái đó. Định nghĩa về klesa, cảm xúc tiêu cực, và nó có gai. Đó là điểm mấu chốt. Nó làm nhiễu loạn sự bình an của tâm trí của các bạn bởi vì nó có gai. Sự ghen tị là gai. Và khi các bạn giữ sự ghen tị trong trái tim của mình, thì các bạn không thể thực sự vui vẻ suốt cả ngày. Vì vậy các bạn đã luôn có một thứ gì đó làm phiền các bạn. Vui vẻ cả ngày là một mục tiêu tâm linh tuyệt vời. Được rồi. Khổ thơ tiếp theo. Hai điều mà chúng ta đang nói đến, nghiệp và những cảm xúc tiêu cực, chúng đã được dạy bởi Đức Phật để trở thành Ken của Lu của các bạn, để là nguyên nhân của sợi dây sinh tử của các bạn. Đây là một thành ngữ đặc biệt trong tiếng Anh, sợi dây sinh tử. Vâng, cơ thể sắp chết mà các bạn đang có ngay bây giờ, nó được gọi là sợi dây sinh tử. Tôi không biết tại sao sợi dây, nó bao bọc xung quanh các bạn hay gì đó. Dù sao đi nữa, bộ quần áo này được gọi là cơ thể của các bạn sẽ bị bỏ lại. Nó được tạo ra bởi hai yếu tố, nghiệp và những cảm xúc tiêu cực. Nếu nghiệp và những cảm xúc tiêu cực, cái mà tạo ra cơ thể của các bạn là trống rỗng, thì Lulajitaji. Rồi sao? Các bạn nghĩ cơ thể đó sẽ là gì nào? Các bạn đã nghĩ cơ thể đó là gì nào? Các bạn đã nghĩ rằng nó sẽ không trống rỗng phải không? Nếu cơ thể đó được tạo ra bởi hai thứ siêu rỗng, thì cơ thể đó cũng siêu rỗng. Đó là Ngài Nagarjuna. Tôi có một bức ảnh của một tòa nhà chọc trời được làm bằng bong bóng. Đã nửa đêm, tôi đã trở nên ngớ ngẩn. Tôi không hoàn toàn nhớ tại sao. Ý tôi là, nếu những thứ mà là nền tảng của một thực thể là không thuần khiết, thì thực thể đó cũng sẽ là không thuần khiết, và nó có thể sẽ không bền vững lắm. Khổ thơ tiếp theo. Trong 3 khổ thơ tiếp theo này, anh chàng kia quay trở lại và khăng khăng rằng anh ấy đúng. Chúng ta bắt đầu nào. Nghiệp phải tồn tại từ phía của chính nó. Được rồi. Và bây giờ, cụ thể là, anh chàng kia sẽ nói về người phạm nghiệp. Anh ấy muốn chứng minh, anh ấy đã hoàn thành việc cố gắng chứng minh rằng nghiệp có bản chất của riêng nó. Anh ấy muốn chứng minh rằng người phạm nghiệp có bản chất của riêng họ. Anh ấy kiểu như đã từ bỏ. Được rồi, Ngài Nagarjuna, giả sử nghiệp không có bản chất của riêng nó. Và do đó, cơ thể, không đúng rằng cơ thể không có bản chất của riêng nó, bởi vì thứ mà đã tạo nên cơ thể đã không có bản chất của riêng nó. Hãy từ bỏ điều đó. Hãy chỉ nói về anh chàng mà đã tạo nghiệp. Nghiệp tốt hay nghiệp xấu, chúng có một bản chất của riêng chúng không? Vâng, hãy nghe này, Ngài Nagarjuna. Ngài đã có một người Kewa, người bị mù, Chopa, bởi Maripa. Sự hiểu sai. Vì vậy, anh chàng đó đang thể hiện anh ấy là một Phật tử. Có thể anh ấy theo trường phái vi diệu pháp hay gì đó. Nhìn này, thôi nào, chúng ta hãy nói về vòng luân hồi thông thường đi nào. Ngài có một người bị mù bởi họ không hiểu bất cứ thứ gì cả. Hãy quay lại với khổ thơ đó. Người đó có sepa, có nghĩa là ham muốn. Nó không có nghĩa là các bạn thích tình dục. Nó có nghĩa là các bạn dính mắc với việc nghĩ mọi thứ đến từ phía của chính chúng. Có nghĩa là các bạn cũng có thể tức giận từ điều đó. Với chồng của các bạn chẳng hạn. Nếu các bạn nghĩ anh ấy đang đến từ phía của chính anh ấy. Và sau đó là những từ đẹp đẽ này. Sawapo. Sawa có nghĩa là để ăn tối. Một sawapo là gì? Đúng. Nhưng bữa tối gì? Chúng ta đang nói về một ai đó phạm một nghiệp. Nó là một kết quả của điều đó. Cái gì?
Tại sao lại ám chỉ một người phạm một nghiệp như một người ăn? Tại sao chúng ta nên gọi là người tiêu thụ, người ăn? Đúng, sau đó anh ấy sẽ ăn kết quả hoàn hảo. Người phạm nghiệp sẽ trở thành người tiêu thụ kết quả của nghiệp đó. Các bạn gọi nó là gì nào? Các bạn ăn bánh của mình, hoặc có bánh của các bạn và cũng ăn nó. Không, có một cái khác. Các bạn sẽ phải ăn bữa ăn mà các bạn đã nấu. Dọn giường của các bạn và nằm lên đó. Đúng, các bạn đã dọn giường của mình và bây giờ các bạn sẽ phải nằm lên đó. Các bạn làm tổn thương một ai đó. 2 tuần sau, các bạn sẽ là sourpuss. Các bạn sẽ ăn nghiệp đó. Nó sẽ quay trở lại với các bạn. $100. Các bạn có thể đoán điều thảo luận ở đây là gì không? Tôi sẽ nói lại lần nữa. Các bạn đã thực hiện một nghiệp. Nghiệp đã lưu lại như một thứ không biến mất. Và sau đó, nó quay trở lại với các bạn. Câu hỏi ở đây sẽ là gì nào? Câu hỏi mà ngài Nagarjuna sẽ đặt ra là gì? Tim. Người ấy sẽ phải là một... Đúng, hoàn hảo. Hoàn hảo. $100 cho chàng trai trẻ đó. Chúng ta đang quan tâm chuyện gì đã xảy ra với anh chàng đó, người đã tạo ra nghiệp này, và mối quan hệ của anh ấy với người ăn, vâng, với người tiêu thụ. Anh ấy làm bánh. 2 tuần sau đó, một anh chàng khác ăn bánh. Mối quan hệ của họ là gì? Anh ấy vẫn là anh chàng đó, phải không? Và điều đó không hợp lý, phải không? Câu trả lời hay. Các bạn đã suy nghĩ như ngài Nagarjuna rồi đấy. Liệu họ có phải là một ai đó khác với Chay? Ở đây Chay nghĩa là người thực hiện. Nó không có nghĩa là thực hiện. Chepapo. Thật không may, chúng ta đang ở trong thơ ca và chúng ta đã phải cắt ngắn những từ ngữ. Sau đó, ngài Nagarjuna nói, anh chàng đó ăn kết quả của hành động. Vào 2 tuần sau đó, anh ấy không phải là Sen. Đúng vậy, anh ấy không phải là một anh chàng khác. Anh ấy là cùng một người. Cái gì? Anh ấy là cùng một người. Nhân tiện đây là anh chàng kia đang nói. Tôi xin lỗi, tôi nên nói điều đó trước. Đó là cùng một người ăn nghiệp. Người đã tạo ra nghiệp 2 tuần trước. Đó là cùng một người, nhưng theo một cách khác. Khi các bạn nghĩ về nó cũng không thực sự là cùng một người. Vì vậy, nó có vẻ giống như là một người tranh luận khác. Anh ấy đang nói dông dài. Anh ấy nói, thôi nào, đó là cùng một người mà. Và anh ấy nói, nhưng theo một cách nào đó, anh ấy lại không phải là cùng một người, đúng không? Vì thế anh ấy đang nói dông dài. Sau đó, đây là câu trả lời của chúng ta. Ngài Nagarjuna đến để giải cứu. Nếu nghiệp đã tồn tại từ phía của chính nó, thì nó không bao giờ đến từ một nguyên nhân. Nếu nghiệp đã tồn tại từ phía của chính nó, đó sẽ là đặc tính của nó, và nó không thể được kích hoạt bởi một hành động nào đó. Nếu các bạn đã có một nghiệp đã xảy ra, mà không có bất kỳ ai làm bất cứ điều gì, thì đó sẽ là một nghiệp không tồn tại. Và do đó, vì đã không có nghiệp mà đã được thực hiện bởi bất cứ điều gì, không có ai đã tạo ra nó cả. Vậy tại sao các bạn lo lắng về việc liệu anh ấy có phải là một với anh chàng khác sau này không? Bởi vì không có ai đã làm nó, bởi vì anh ấy không thể. Bởi vì thông thường, nghiệp đến từ phía của chính nó. Ngài Nagarjuna thực sự đang đá vào mông của anh ấy. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Được rồi, đúng rồi. Nghiệp đến từ phía của chính nó, và người ăn đến từ phía của chính anh ấy. Tại sao các bạn lo lắng về nó? Nếu nghiệp đến từ phía của chính nó, thì người ăn đến từ phía của chính nó, thì nghiệp đến từ phía của chính nó, nghiệp đến từ phía của chính nó. Không cần phải có một nguyên nhân. Vì vậy không có thứ gì sẽ xảy ra. Không ai sẽ làm bất cứ điều gì. Tại sao các bạn lo lắng về người đến sau? Nếu người đến sớm hơn dù sao đã không có ở đó. Các bạn hiểu chứ? Nếu không có hành động được thực hiện bởi không ai cả, các bạn hiểu chứ? Nếu không có hành động được thực hiện bởi... Nếu không có hành động được thực hiện bởi không ai cả, sau đó, các bạn sẽ có nghiệp quả như thế nào? Nếu không có hành động được thực hiện, nếu một không hành động được thực hiện bởi một không ai cả, thì kết quả là cái quái gì? Khalajia có nghĩa là cái quái gì? Nó sẽ phải là một cái không kết quả. Nếu một không kết quả được thực hiện bởi một không ai cả,
Vậy thì không hành động của không ai cả sẽ có một không kết quả, hiểu chứ? Và nếu có không kết quả, tại sao các bạn lại lo lắng về Sawapo? Đúng. Sao các bạn lại lo lắng về người sẽ ăn kết quả của nghiệp nếu không có nghiệp để ăn? Hiểu chứ? Theo các bạn, nó đang nóng lên ở đây. Được rồi. Tôi muốn có... Hãy nhìn vào bức ảnh tiếp theo này. Bây giờ, điều này thật tuyệt vời. Đây là những gì tôi muốn Pictree Cà phê trông như thế. Liệu có bao giờ nó sẽ xảy ra không? Chỉ có trời mới biết. Nhưng dù sao, đặc điểm đặc biệt của bức ảnh này là có bao nhiêu Sawapo trong bức ảnh này? Không có ai. Không có ai ở đây đang ăn cả. Nếu một nghiệp không tồn tại có thể được thực hiện bởi một người không tồn tại, tại sao các bạn còn phải lo lắng về người ăn? Không có người ăn. Và tôi đã cho các bạn xem một bức ảnh không có người ăn. Tôi hy vọng sẽ có những người ăn. Nhưng bức ảnh này không có những người ăn. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. 3 khổ thơ dài, ôi chao, 3 khổ thơ. Anh chàng kia nói, nếu Ngài nói nghiệp không có đặc tính nào cả, Ngài là Kuwadepada, giáo pháp của Đạo Phật, Kundev và Gromdop. Chúng ta đã học nó hôm qua. Một ai đó đã thắng được một số tiền. Các bạn đang nói một điều gì đó mà thực sự tồn tại lại không tồn tại. Vì thế anh chàng đó quay trở lại. Nếu không có người ăn và không có thứ gì để ăn và không ai chế biến thực phẩm của họ để ăn, các bạn đúng là không đi theo giáo pháp của Đạo Phật. Các bạn đang bất kính với Đức Phật. Đó là ai? Anh chàng kia. Bây giờ đây là... Chúng ta bắt đầu nào. Đây là câu trả lời của chúng ta và đó là phần cuối của lớp này. Đây là kết thúc của các lớp học, kết thúc của khóa học này. Ngoại trừ việc chúng ta sẽ có một buổi ôn lại trong lớp học kế tiếp, sẽ còn một lớp nữa. Nhưng đây là câu trả lời cuối cùng từ toàn bộ 15 lớp học. Đây là câu trả lời cuối cùng cho sự buộc tội rằng chúng ta đang bất kính với Đức Phật. Bởi vì chúng ta nói không có ai ăn nghiệp cả, hiểu chứ? Sau đó chúng ta nói, hãy bình tĩnh lại. Nghe này, liệu Đức Phật có thể hóa thân hay không? Có. Đúng. Nhân tiện, có 2 sự hóa thân kinh điển, sống và không sống. Điều đó có ý nghĩa gì? Ý tôi là Đức Phật có thể hóa thân là một con cá hoặc là một cây cầu. Ví dụ nổi tiếng là hóa thân là một cây cầu hoặc một cái cây hoặc những cơn sóng biển để dạy các bạn khi các bạn đang ngồi trên bãi biển vào tuần tới. Vì thế, liệu Đức Phật có thể hiện ra những hóa thân mà đại loại là... Các bạn sẽ nói thế nào nhỉ? Chúng gần như không thật, theo một cách nào đấy. Liệu cái cây đó có thật không? Khi Đức Phật hóa thân là một cái cây, thì liệu nó có phải là một cái cây thật không? Nếu các bạn trèo lên cây, thì thực sự các bạn đang trèo lên cái gì? Các bạn đang trèo lên Đức Phật, đúng chứ? Liệu Đức Phật có thể hóa thân là một cái cây không? Vâng, tất cả chúng ta đều đọc rằng Đức Phật có thể hóa thân là một cái cây. Vì thế, khi các bạn trèo lên cái cây đó, thực ra là các bạn đang trèo lên mũi và các bộ phận khác của Đức Phật. Không. Nó chỉ là một dạng ảo ảnh. Đức Phật thật thì ở trên thiên đường. Long Trù, thiên đường Tusidar, Ngài chỉ đang hóa thân thành một cái cây. Tôi không giống như bất kính với Đức Phật khi tôi trèo lên một cái cây mà Đức Phật đang hóa thân, bởi vì đó không thực sự là Đức Phật. Nó chỉ là một hóa thân của Đức Phật. Và sau đó, Ngài Nagarjuna nói, được rồi, điều đó tuyệt vời đối với tôi. Bây giờ tôi có một câu hỏi cho các bạn. Cái cây có thể đưa ra một sự hóa thân không? Phải chăng Đức Phật là một cái cây? Đức Phật có thể hóa thân là một cái cây? Hóa thân là một quả táo ở trên cây không? Chắc chắn rồi, vâng. 10 phút sau. 10 phút sau. Hả? Thôi nào, nghe này. Đức Phật hóa thân là một cây táo trong sân sau của các bạn. Tôi biết. Liệu Ngài có hay không có sức mạnh từ cái cây hóa thân đó để hóa ra một quả táo? Có. Vâng, dĩ nhiên rồi. Đó là những gì Ngài đang nói ở đây. Và liệu Đức Phật có thể hóa thân thành một con sâu đang ở trên quả táo?
trên cây mà Ngài đã hóa thân thành? Có thể nào sự hóa thân này có một sự hóa thân, và sự hóa thân đó có một sự hóa thân khác không? Có. Vâng, tốt. Các bạn cảm thấy thoải mái với điều đó. Layang Seni có nghĩa là Ngài gửi ra một hóa thân thứ ba. Cái cây hóa thân có thể hóa thân thành một quả táo không? Có. Cái cây hóa thân có thể hóa thân thành một quả táo, hóa thân thành một con sâu không? Có. Vậy các bạn gặp vấn đề gì với nghiệp? Vấn đề của các bạn là gì? Nó thì giống nhau. Các bạn làm một điều gì đó, nó tạo ra một hạt giống, và điều đó tạo ra một kết quả. Các bạn đang hóa ra một hạt giống, và sau đó, hạt giống đó hóa ra một kết quả, và kết quả đó đá vào mông của các bạn. Vấn đề của các bạn là gì? Tại sao các bạn có vấn đề với điều đó? Ngài nói, cha, nó cũng tương tự như vậy. Nó có thật không? Đó là Ngài Nagarjuna. Nó có thật không? Nó có phải là thật không? Vậy thì câu trả lời của chính Ngài là khi các bạn nói về nghiệp và những phiền não tinh thần tạo ra một cơ thể, khi các bạn nói về một hành động tạo ra một nghiệp quả, tất cả đều giống như thành phố của Gandharvas. Thành phố của Gandharvas là gì? Thành phố này giống như không phải thành phố Mexico. Thành phố Mexico Gandharvas, nó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là gì? Có hai loại Gandharva, những nhạc sĩ cõi trời. Một là những nhạc sĩ cõi trời, là những người tuyệt vời. Loại kia là Sisa. Gandha có nghĩa là mùi hương. Đúng, người ăn mùi hương. Ma, ngạ quỷ. Ngạ quỷ còn được gọi là Gandharva. Thành phố của ngạ quỷ. Nếu các bạn là một ngạ quỷ và các bạn nhìn thấy một thành phố ở chân trời và nó có những đài phun nước và những cây táo và tất cả những thứ đó, và sau đó các bạn chạy về phía nó và rồi đột nhiên nó biến mất. Nó giống như một Mikyu Milam. Hai từ cuối cùng của chương tuyệt hay này. Hai từ cuối cùng của chương tuyệt hay này. Nó giống như một ảo ảnh. Nó giống như một Milam. Nó giống như một giấc mơ. Vâng, những nghiệp quả mà các bạn đang trải nghiệm giống như một giấc mơ. Việc duy trì nghiệp lực đó cho đến khi kết quả quay trở lại với các bạn giống như một giấc mơ. Hành động đó ngay từ đầu đã giống như một giấc mơ. Nó giống như một cây táo là hóa thân của Đức Phật. Một cây táo giả cho ra những quả giả và những con sâu giả ở trên quả đó. Nó thì giống nhau. Nó thì giống nhau. Đó là một ảo ảnh. Tại sao nó là một ảo ảnh? Có vẻ như đang đến từ phía của chính nó, nhưng nó không phải. Nó đang đến từ các bạn, hiểu chứ? Các bạn có thể ăn quả táo đó không? Có, các bạn có thể. Các bạn có thể ăn ngón tay của Đức Phật, bất cứ thứ gì mà Đức Phật đã đang hóa thân như quả táo đó. Được rồi, các bạn có thể ăn nó. Các bạn có thể trải nghiệm những nghiệp quả, mặc dù toàn bộ quá trình không phải là những gì các bạn đã nghĩ, bởi vì Đức Phật có thể hóa thân. Mức độ hiểu sâu sắc về sự so sánh đó tùy thuộc vào các bạn. Nếu như các bạn đang là những người thực hành Tantra, đó là một câu hỏi thú vị. Tất cả những điều đã từng xảy ra với các bạn đến từ tất cả những nghiệp các bạn đã từng làm. Các bạn phải nghĩ về điều này như thế nào? Đó là một câu hỏi khác, dành cho những người thực hành Pháp của Phật Dược Sư. Hãy dừng lại ở đó. Chúng ta còn một lớp học nữa. Chúng ta sẽ ôn tập toàn bộ khóa học này. Yeah!